Thưa quý vị và các bạn, phát biểu tại chương trình về điểm tựa Việt Nam, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chia sẻ về 6 điểm tựa để góp phần khắc phục hậu quả siêu bão số 3, góp phần xây dựng đất nước Việt Nam hùng cường, thịnh vượng, nhân dân ta ngày càng hạnh phúc, ấm no. 신사숙녀 여러분, 판민진 총리는 베트남의 기둥 프로그램에서 제3호 초대형 태풍의 피해를 극복하고 더욱 강하고 번영하는 베트남을 건설하여 우리 국민이 더욱 행복하고 풍요롭게 살 수 있도록 하는 데 기여할 6가지 기둥을 제시했습니다. Tối ngày 15 tháng 9, Thủ tướng Phạm Minh Chính dự chương trình truyền hình trực tiếp điểm tựa Việt Nam do Đài truyền hình Việt Nam thực hiện. Cùng tham dự chương trình có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến, Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Lương Tam Quang, Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ, ngành, cơ quan trung ương, địa phương. 9월 15일 저녁, 판민진 총리는 베트남 텔레비전에서 제작한 생방송 프로그램 베트남의 든든한 버팀목에 출연했습니다. 이 프로그램에는 도반첸 베트남 공산당 중앙위원회 서기 겸 베트남 조국전선 중앙위원회 주석, 판반장 국방부 장관, 러엉 땀꽝 공안부 장관 등 정치국 위원들과 베트남 공산당 중앙위원회 위원, 그리고 각 부처 및 중앙지방기관의 수장들이 함께 참석했습니다. Trước đó, sáng cùng ngày, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì hội nghị về khẩn trương khắc phục hậu quả siêu bão số 3, bão Yari, nhanh chóng ổn định tình hình nhân dân, khôi phục sản xuất, kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng. Chương trình điểm tựa Việt Nam nhằm lan tỏa tình cảm, sự sẻ chia với những mất mát của nhân dân ta do hậu quả của bão lũ, động viên tinh thần kiên cường khắc phục khó khăn, sáng tạo và dũng cảm vì mục tiêu chung. 이날 아침, 판민진 총리는 제3호 초대형 태풍 야기의 피해 복구를 위한 긴급 회의를 주재했습니다. 회의에서는 이재민들의 상황을 신속하게 안정시키고 생산과 경제를 회복하며 경제 성장을 촉진하는 방안을 논의했습니다. 베트남 지원 프로그램은 태풍과 홍수로 피해를 입은 국민들에게 위로와 나눔의 정신을 전파하고 어려움을 극복할 수 있는 회복력을 고취하며 공동의 목표를 향한 창의력과 용기를 북돋는 것을 목표로 합니다. Thông qua những câu chuyện chân thực, xúc động từ thực tiễn ứng phó, khắc phục hậu quả bão lũ, thiên tai những ngày qua, cùng với những tiết mục nghệ thuật đầy cảm xúc, chương trình gửi đi thông điệp về những điểm tựa trong bão lũ. Người Việt Nam ở mỗi vị trí của mình đều có thể làm một điểm tựa cho đồng bào, cho đất nước trong những thời khắc khó khăn. 최근 발생한 폭풍, 홍수 및 기타 자연재해에 대한 실제적인 대응과 복구 과정에서 얻은 진솔하고 감동적인 이야기와 감성적인 예술 공연을 통해 본 프로그램은 폭풍과 홍수 발생 시 든든한 지원의 원천이 무엇인지에 대한 메시지를 전달합니다. 즉, 베트남 국민들은 각자의 역할 속에서 어려운 시기에 동포와 국가를 위한 든든한 버팀목이 될 수 있다는 것입니다. Tại chương trình, Thủ tướng Phạm Minh Chính và các đại biểu đã dành phút mặc niệm, tưởng nhớ những người bị thiệt mạng do mưa lũ, thiên tai những ngày qua. Một trong những khoảnh khắc rất xúc động tại chương trình là khi Thủ tướng Phạm Minh Chính lên sân khấu động viên, tặng quà cháu Nguyễn Quốc Bảo mồ côi do mưa lũ. 이날 행사에서 판민진 총리와 참석자들은 최근 홍수와 자연재해로 목숨을 잃은 사람들을 추모하기 위해 묵념의 시간을 가졌습니다. 행사에서 가장 감동적인 순간 중 하나는 판민진 총리가 무대에 올라 홍수로 고아가 된 응우엔 꾸옥바오 소년을 격려하고 선물을 전달하는 모습이었습니다. Sinh năm 2016, cháu Nguyễn Quốc Bảo bị mất cả bố và chị gái khi ba người bị nước lũ cuốn trôi trong lúc di chuyển bằng xe máy qua cầu tràn thôn Cầu Treo, xã Yên Thuận, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang. Thủ tướng cũng cảm ơn, động viên đồng chí Đại úy Lục Văn Nguyên, cán bộ công an xã Yên Thuận, người trực tiếp cứu được cháu bé khỏi lũ dữ. Được biết, Công đoàn Đài truyền hình Việt Nam đã quyết định đỡ đầu cháu Nguyễn Quốc Bảo để cháu có điều kiện ăn học đến năm 18 tuổi. 2016년생인 응우엔 꾸옥바오는 뚜엔꽝성 하메년 옌투안면 까우트레오 마을에서 오토바이를 타고 홍수로 불어난 다리를 건너던 중 아버지와 누나를 모두 잃었습니다. 총리는 또한 급류 속에서 아이를 직접 구조한 옌투안면 경찰관 룩반 응우엔 경위에게 감사를 표하고 격려했습니다. 베트남 텔레비전 방송협회는 응우엔 꾸옥바오가 18세가 될 때까지 교육을 받을 수 있도록 후원하기로 결정했습니다. Phát biểu tại sự kiện, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Thủ tướng Phạm Minh Chính ghi nhận, đánh giá cao, biểu dương các cơ quan truyền thông, báo chí, nhất là Đài truyền hình Việt Nam trong những ngày qua đã nỗ lực, cố gắng, tập trung làm rất tốt nhiệm vụ được giao trong phòng chống, khắc phục hậu quả siêu bão số 3,
Trong những lúc khó khăn, những lúc gian nan, những lúc thử thách thì ai cũng cần một điểm tựa. Thủ tướng chia sẻ và đánh giá cao sáng kiến của đài truyền hình Việt Nam trong tổ chức chương trình với tiêu đề ở điểm tựa Việt Nam. 판민진 총리는 당, 국가, 베트남 조국전선 지도부를 대표하여 행사에 참석해 최근 3호 초강력 태풍의 피해를 예방하고 완화하는 데 헌신적으로 노력해준 언론, 특히 베트남 텔레비전의 노고에 깊은 감사와 찬사를 보냈습니다. 총리는 어려움과 시련의 시기에는 누구에게나 든든한 지원 체계가 필요하다고 강조하며 베트남의 지원 체계라는 제목의 프로그램을 기획한 베트남 텔레비전의 주도적인 노력을 높이 평가했습니다. Thủ tướng chia sẻ với đồng bào, đồng chí về 6 điểm tựa Việt Nam. Thứ nhất là điểm tựa về tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc, đoàn kết trong đảng, đoàn kết trong nhân dân, đoàn kết trong nước, đoàn kết quốc tế, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, đại thành công. Như Bác Hồ đã nói. Điểm tựa thứ hai là chúng ta có Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh lãnh đạo gần 95 năm qua. Đảng không có mục tiêu nào khác ngoài mục tiêu mang lại độc lập, tự do cho dân tộc và cuộc sống ấm no, hạnh phúc cho nhân dân. 총리는 국민과 동지들에게 베트남의 6대 기둥에 대해 이야기했습니다. 첫째, 국가 단결의 기둥은 위대한 민족 연대, 당내 단결, 인민 단결, 국내 단결, 그리고 국제 연대의 정신입니다. 호치민 주석이 말씀하신 단결, 위대한 단결, 성공, 위대한 성공기입니다. 둘째, 영광스러운 베트남 공산당이 거의 95년 동안 우리를 이끌어 왔다는 것입니다. 당의 유일한 목표는 국가의 독립과 자유, 그리고 인민의 풍요롭고 행복한 삶을 쟁취하는 것입니다. Điểm tựa thứ ba là truyền thống lịch sử, văn hóa hào hùng, văn minh, văn hiến của dân tộc, tinh thần tương thân, tương ái, để thương người như thể thương thân, gầy lá lành đùm lá rách đùm lá rách hơn, gầy bầu ơi thương lấy bí cùng. Điểm tựa thứ tư là nhân dân. Nhân dân làm nên lịch sử, sức mạnh bắt nguồn từ nhân dân, dễ trăm lần không dân cũng chịu, khó vạn lần dân liệu cũng xong. Điểm tựa thứ năm là quân đội, công an. Lúc cần, lúc khó có quân đội, công an, về quân đội ta từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà chiến đấu, về công an ta, vì nước quên thân, vì dân phục vụ. 세 번째 기둥은 찬란한 역사와 문화적 전통, 국가의 문명과 문화, 그리고 상호부조와 연민의 정신입니다. 내 남을 내 몸처럼 사랑하라. 건강한 잎은 시든 잎을 보호하고 시든 잎은 더 시든 잎을 보호한다. 호박과 단호박은 서로를 돌봐야 한다와 같은 정신입니다. 네 번째 기둥은 국민입니다. 국민이 역사를 만들고 국민에게서 힘이 나옵니다. 국민이 없으면 100배는 쉽지만 국민이 있으면 1000배는 어렵다. 무엇이든 이룰 수 있다. 다섯 번째 기둥은 군대와 경찰입니다. 필요할 때, 어려울 때 군대와 경찰은 항상 우리 곁에 있다. 우리 군대는 국민에게서 나와 국민을 위해 싸운다. 우리 경찰은 사심없이 국가와 국민을 위해 봉사한다. Điểm tựa thứ 6 là tinh thần tự lực, tự cường của dân tộc ta, của mỗi người khi khó khăn, thách thức, càng áp lực lại càng nỗ lực, phấn đấu vươn lên, vượt qua giới hạn của bản thân, với tinh thần gì biến không thành có, biến khó thành dễ, biến cái không thể thành có thể. Với 6 điểm tựa Việt Nam nói trên, Thủ tướng kêu gọi đồng bào, đồng chí làm việc bằng hai, làm ngày không đủ tranh thủ làm đêm, để góp phần khắc phục hậu quả siêu bão số 3 tại 26 tỉnh, thành phố phía Bắc, góp phần xây dựng đất nước Việt Nam hùng cường, thịnh vượng, nhân dân ta ngày càng hạnh phúc, ấm no. 여섯 번째 기둥은 국가와 개인 모두의 자립과 자기개발 정신입니다. 어려움과 도전에 직면했을 때 압박감이 클수록 우리는 더욱 노력하고 인내하며 스스로의 한계를 극복해 나가야 합니다. 바로 무에서 유를 창조하고 어려움을 쉬움으로 바꾸고 불가능을 가능으로 바꾸는 정신으로 말입니다. 이 6가지 기둥을 바탕으로 총리는 모든 동포들에게 2배로 열심히 밤낮으로 일하여 북부 26개 성과 도시를 강타한 제3호 초강력 태풍의 피해를 극복하고 강하고 번영하는 베트남을 건설하며 우리 국민의 행복과 풍요를 더욱 증진하는 데 기여할 것을 촉구합니다.